Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay công ty VNPC sẽ hướng dẫn các bạn khắc phục cái lỗi lệch kính. Khi chiếu cái hình ảnh ra thì cái xung quanh cái viền hình ảnh nó có cái màu hồng, đỏ hoặc là xanh. Đây tôi có con máy chiếu là EPSON EB 436i. Tình trạng lệch kính thì tôi sẽ chiếu cái hình ảnh các bạn xem. Đây, các bạn đã thấy cái hình ảnh là khi chiếu ra cái màn hình kêu tín hiệu thì có một cái đường viền màu đỏ phía dưới đây và màu xanh nhạt phía trên. Tôi sẽ test tín hiệu thêm. Đó. Nhìn thấy rõ luôn. Thì với cái lỗi này thì chúng ta sẽ khắc phục bằng cái cách là chúng ta sẽ tháo máy ra và chỉnh cái khung kính bên trong, Các bạn thấy cái hình ảnh là khi ra đây. Cái hình ảnh này. Thấy cái viền phía dưới. Thì bây giờ sẽ tiến hành tháo máy ra. Sẽ hướng dẫn các bạn tháo máy ra thôi. Tháo cái pin bóng đèn trước.
rồi thì không được tháo ra. Đây là con mắt. Một hồi tháo ra thì không tháo đâu xong. Thì bây giờ chúng ta cần chỉnh là cái cụm kính này đây các bạn. Cần chỉnh là cái cụm kính trong này. Rất nhiều kính trong này. Để biết thêm chi tiết thì xin các bạn hãy vui lòng liên hệ với công ty chúng tôi, trung tâm máy chiếu VNPC. Hoặc là xin các bạn truy cập vào trang web công ty vnpc.com.vn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.